chào các bạn. Trong video này mình sẽ hướng dẫn các bạn làm món cánh gà nướng với nồi chiên không dầu Philips HD9643 trong vòng 20 phút. Cánh gà sau khi rửa sạch, bỏ phần đùi cánh và ướp với cả gia vị mua sẵn. Mình mua sẵn có gia vị thịt nướng xả trong siêu thị cho tiết kiệm thời gian. Sau đó thì mình lấy dĩa chọc để cho gia vị ngấm vào bên trong của cánh gà và chờ trong vòng 10 phút. Sau 10 phút ướp gia vị, mình xếp gà vào ghế nướng của nồi. Tiếp theo, chúng ta cùng sang công đoạn nướng đầu tiên, đó chính là làm khô bề mặt cánh gà. Cho giấy nướng vào nồi, bật nút nguồn và thiết lập chế độ, thời gian và nhiệt độ. Mình để nhiệt độ là 160 độ C. Ấn chọn. Chuyển sang thời gian, mình chọn 5 phút. Ấn chọn và sau đó chờ để kiểm tra xem cánh gà đã se chưa. Khi tiếng còi báo hiệu tinh tinh có nghĩa là đã kết thúc. Chúng ta cùng kiểm tra xem cánh gà đã se lại chưa nào. Và cánh gà của mình đã se lại rồi đấy. Mình tiếp tục cho cánh gà vào nồi để chuyển sang bước tiếp theo, bước làm chín cánh gà. Lần này mình để nhiệt độ là 170 độ C và thời gian là 5 phút. Và đã hết 5 phút nướng chín cánh gà. Bây giờ mình sẽ mở nồi để kiểm tra cánh gà của mình nhé. Wow, cánh gà của mình đã chín rất là đều, cả mặt dưới nữa. Mình sẽ lật mặt dưới để tiếp tục công đoạn nướng cuối cùng. Đấy chính là làm cánh gà lên màu đẹp hơn và vỏ giòn hơn. Và để thực hiện nốt công đoạn cuối cùng này, mình tiếp tục cho cánh gà vào nồi. Thiết lập chế độ, nhiệt độ và thời gian, mình vẫn để nhiệt độ là 170 độ C và thời gian là 5 phút. Cuối cùng, sau 15 phút, món cánh gà của chúng ta đã hoàn thành. Chúng ta cùng kiểm tra cánh gà nhé. Wow, món cánh gà vô cùng hấp dẫn. Các bạn có thể nghe thấy tiếng leo xèo của cánh gà vẫn còn đang nướng ở trong nồi. Bây giờ mình sẽ cho cánh gà ra đĩa. Ngon quá đi. Và để cho món cánh gà thêm phần hấp dẫn, mình có chuẩn bị một chút lá chanh khô. Lá chanh tươi mình cho vào lò vi sóng, sấy, sau đó vò nát rắc lên cánh gà. Wow, các bạn nhìn thấy mình đã có một đĩa cánh gà vô cùng hấp dẫn và thơm ngon. Bây giờ mình sẽ bưng ra mâm thôi. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Hãy đăng ký kênh để cùng mình làm ra các món ăn ngon cho gia đình nhé.